Thưa quý vị, khác với những giải đấu trước đây thì đội tuyển U23 Việt Nam bước vào vòng chung kết U23 châu Á 2020 với một tư cách hoàn toàn khác, đó là các nhà đương kim Á quân. Chính vì vậy mà sự quan tâm của truyền thông quốc tế dành cho đội tuyển U23 Việt Nam cũng là rất đặc biệt. Trong những ngày tập luyện vừa qua thì đã có rất đông các phóng viên tới từ nhiều quốc gia trong khu vực châu Á tới theo dõi buổi tập của đội tuyển U23 Việt Nam, trong đó có các phóng viên tới từ Hàn Quốc. Những buổi tập vừa qua, đội tuyển U23 Việt Nam bỗng chốc trở nên sôi động hơn thường lệ. Đó là bởi sự xuất hiện của Chae Yun Kung, một phóng viên trẻ tới từ Hàn Quốc. Không chỉ sở hữu ngoại hình xinh xắn, dễ thương, cô còn dễ dàng chiếm được thiện cảm của các nam đồng nghiệp khi góp chân mình chiếc áo tập của đội tuyển U23 Việt Nam. Lần đầu tiên được tác nghiệp tại một giải đấu lớn, cô gái trẻ tuổi không chỉ có cơ hội thỏa mãn niềm đam mê bóng đá, mà còn được gặp gỡ với một người mà cô rất mến mộ, đó là huấn luyện viên Park Hang-seo. Park Hang-seo is very famous in Korea and Vietnam. Ở Hàn Quốc, huấn luyện viên Park Hang-seo rất nổi tiếng. Tôi đã theo dõi ông ấy rất nhiều nhưng chưa bao giờ được gặp cả. Vì thế tôi thấy rất vui. Tôi cũng theo dõi một số cầu thủ Việt Nam và tôi nhớ nhất là Quang Hải. Quang Hải. Khác với Chae Yun Kung, Hong Jae-min lại là một phóng viên dày dặn kinh nghiệm và đã theo chân các đội tuyển của bóng đá Việt Nam tới nhiều giải đấu khác nhau. Chứng kiến những thành công của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trong năm qua, anh Hong Jae-min tin rằng đội tuyển U23 Việt Nam hoàn toàn có thể tạo nên được những bất ngờ giống như 2 năm về trước. Chúng tôi tới đây không chỉ để theo dõi hành trình của U23 Hàn Quốc, mà còn theo dõi hành trình của huấn luyện viên Park Hang-seo nữa. Bạn biết đấy, đội tuyển U23 Việt Nam là mối quan tâm lớn thứ hai đối với người hâm mộ Hàn Quốc, nên không có gì lạ khi nhiều phóng viên Hàn Quốc tới các buổi tập của U23 Việt Nam. Rất là thú vị nếu U23 Việt Nam giành quyền tới Olympic vì các bạn xứng đáng. Đội tuyển U23 Việt Nam đủ mạnh để vượt qua tứ kết và góp mặt ở top 4. Of this tournament is getting the ticket to the Tokyo Olympics. Thưa quý vị, các đội tuyển bóng đá Việt Nam cho dù thi đấu ở bất cứ đâu đều nhận được sự quan tâm và cổ vũ rất lớn từ khán giả. Ngày hôm nay xin mời quý vị chúng ta hãy cùng phóng viên Đài truyền Việt Nam trải nghiệm khu vực mua vé xem trận đấu giữa U23 Việt Nam gặp các cầu thủ U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất là như thế nào. Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy một ngày nữa thì sẽ diễn ra trận đấu ra quân của đội tuyển U23 Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á 2020 và chắc chắn là sẽ có rất đông các cổ động viên tới Thái Lan để cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo, và tất nhiên là chúng ta sẽ phải cần có một tấm vé để có thể vào sân và theo dõi trận đấu này. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng trải nghiệm cách thức mua vé tại bảng D. Vâng, thưa quý vị, đây chính là quầy bán vé các trận đấu của đội tuyển Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á năm nay. Như quý vị và các bạn có thể nhìn thấy ở đây là vé được bán ra ở 3 mệnh giá. Mệnh giá cao nhất là 420 baht tương đương với khoảng 320.000 đồng. Mệnh giá thứ hai trị giá 320 baht và mệnh giá thấp nhất là 220 baht tương đương với khoảng 170.000 đồng. Và đó là một mức giá hoàn toàn có thể chấp nhận được và có thể đáp ứng được của các cổ động viên Việt Nam nếu muốn tới sân và theo dõi các trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam. Và quầy bán vé này thì sẽ được mở cửa từ thứ Hai cho tới thứ Bảy trong khung giờ từ 10 giờ đến 17 giờ, và quý vị và các bạn hãy lưu ý là hãy tới đúng khung giờ này để có thể sở hữu cho mình một tấm vé vào sân. Excuse me, I want to buy a ticket for the match Vietnam against UAE. I want to buy the third one. 1, 2, 3. Yes, no, the third one. One ticket? One ticket. C3 Play Center. Okay. 70. Okay, thank you. Vâng, quý vị, như vậy là tôi đã có trên tay được tấm vé để theo dõi trận đấu giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Với mỗi tấm vé như thế này thì chúng ta sẽ theo dõi được cả hai trận đấu trong ngày. Ghế ngồi của tôi sẽ có số 167 và sẽ ngồi ở khu vực khán đài C3. Có thể thấy là quy trình mua vé ở đây thì hoàn toàn thuận tiện, dễ dàng và không gặp bất kỳ một vấn đề gì cả. Với những cầu thủ từng tham dự vòng chung kết U23 châu Á năm 2018 thì đó thực sự là những kỷ niệm, những khoảnh khắc không thể nào quên. Và ở vòng chung kết U23 châu Á năm 2020, những cầu thủ quá tuổi đã không thể tham dự được thì đó là một cảm giác bồi hồi và mong chờ những chiến thắng. Tại vòng chung kết U23 châu Á năm 2018, Duy Mạnh là một trong 3 cầu thủ không thể thay thế nâng hàng phòng ngự của đội tuyển U23 Việt Nam. Xuyên suốt giải đấu, anh cùng với Đình Trọng và Tiến Dũng tạo nên sự chắc chắn hơn hàng thủ. 2 năm trôi qua, Duy Mạnh tiếp tục khẳng định chỗ đứng trong áo đội tuyển quốc gia và câu lạc bộ.
nhưng những ký ức về Thường Châu ngày nào vẫn còn đó như mới ngày hôm qua. Giải đấu đó thì mỗi trận đấu là mỗi cảm xúc và mỗi kỷ niệm, những cái gì mà ban luyện từ tất cả mọi người, anh em cầu thủ trong đội đã cố gắng hết mình để có thể thi đấu cũng như là mang lại những kết quả tốt nhất, thì đó là những kỷ niệm và những ký ức đẹp của anh em. Hình ảnh Duy Mạnh cắm lá cờ Tổ quốc trên tuyết trắng ở sân Thường Châu sau trận chung kết tới bây giờ vẫn mang lại những cảm xúc tự hào và xúc động. Một hành trình lịch sử khép lại bằng một hành động vô cùng ý nghĩa và mang tính biểu tượng của cầu thủ trẻ. Kết thúc trận đấu ở trận chung kết thì cảm xúc của em cũng có tiếc nuối và buồn, và khi không giữ được kết quả ở những giây phút cuối cùng thì đó là cái cảm xúc mà bóng đá đã mang lại. U23 Việt Nam sẽ bước vào giải đấu tới với sự kỳ vọng nơi người hâm mộ. Cá nhân hậu vệ Duy Mạnh cũng đặt nhiều niềm tin vào huấn luyện viên Park Hang-seo và các cầu thủ kế cận. Đội tuyển U23 ở sẽ thi đấu giải tại Thái Lan thì em sẽ là người theo dõi rất là kỹ càng để ủng hộ thầy Park cũng như là thầy đội tuyển, và rất nhiều người hâm mộ ở nước nhà cũng sẽ kỳ vọng vào các em để mong cho các em là sẽ chân cứng đá mềm, tập luyện thi đấu tốt và giữ vững phong độ để có thể thi đấu tốt từng trận một. Thưa quý vị, trước khi kết thúc chương trình nhật ký vòng chung kết U23 châu Á ngày hôm nay, xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhìn lại những khoảnh khắc đẹp của những trận đấu đã qua. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.